không phải Phạm Nhật Vượng, đây mới là người giàu nhất Việt Nam. Chàng trai này có khối tài sản khổng lồ, nếu như mỗi ngày xài 1.000 đồng thì phải mất 3 năm mới hết số tiền của anh ấy. Nếu tiền của anh ấy được xếp chồng lên nhau thì phải cao đến nóc nhà, với điều kiện đổ ra tiền lẻ. Là một đại gia, anh dùng toàn đồ nước ngoài, như Ajinomoto của Nhật, Avon của Trung Quốc, dùng rau Thái Lan và đi dép Lào. Bên cạnh đó, anh cũng toàn ăn đồ Ấn nước ngoài như đậu Hà Lan, khoai tây nho Mỹ, bắp Mỹ. Chưa hết, anh còn có một lối sống cực kỳ sang chảnh như dùng tăm xỉa răng một lần rồi bỏ, ăn sữa chua không cần liếm vỏ. Cư dân mạng ai cũng trầm trồ với độ giàu của anh ấy.